Vì sao phim mới của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành lại mất đi độ nổi tiếng? Thục Cẩm Nhân Gia không thành công. Đằng sau sự nổi tiếng của Thục Cẩm Nhân Gia, phim truyền hình mới của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành thất bại trong việc truyền miệng, nguyên nhân sâu xa bị vạch trần. Nữ thần phim truyền hình Trung Quốc đại lục Đàm Tùng Vận đã có những hit trong những năm gần đây, bao gồm Em đẹp như ánh sao với Hứa Khải, Gọi tôi là giám đốc với Linh Genshin, Cẩm y chi hạ với Nhậm Gia Luân, Cô và Vương Khải khi hướng gió mà đi và Homecoming của cô và Diên Bô Rang cùng các tác phẩm khác đã trở nên nổi tiếng. Nhưng bộ phim cổ trang mới khi Thục Cẩm Nhân Gia của cô với sự tham gia của Trịnh Nghiệp Thành từ Good Wife sau khi ra mắt gần đây, kết quả của Home không được như mong đợi. Thậm chí sau 2 ngày phát sóng, Luan vẫn đứng thứ 10 trong danh sách. Hai yếu tố then chốt cũng khiến danh tiếng của Sujin Family sụp đổ. Một trong những nguyên nhân có liên quan đến Giang Hawi, người đóng vai hoàng tử trong Celebon Morthan Eve và trở nên nổi tiếng. Cả cộng đồng mạng bất ngờ khi câu chuyện bên trong bị phơi bày. 2 lý do chính dẫn đến danh tiếng kém của Thục Cẩm Nhân Gia như sau. 1. Công việc hậu kỳ thay đổi khuôn mặt AI của Trương Hạo Duy tăng đột biến. Thục Cẩm Nhân Gia ban đầu được đồn đoán sẽ ra mắt vào tháng 9, nhưng vào cuối tháng 8, bạn diễn nam Giang Hawi bất ngờ vướng vào nghi án mại dâm và trốn thuế. Thành công vang dội, mặc dù anh ấy đã tuyên bố đình chỉ trước khi bị cấm tham gia công việc diễn xuất. Nhưng nó vẫn trì hoãn việc phát hành Thục Cẩm Nhân Gia, thậm chí còn chưa vào danh sách phát năm 2025, gây phẫn nộ trên mạng sau buổi phát sóng gần đây, khán giả biết được điều đó. Suôn sẻ ra mắt Thục Cẩm Nhân Gia trước cuối năm, People theo nhân viên đằng sau chương trình, tất cả các clip của Trương Hạo Duy đều được thay thế bởi Trương Hạo Duy, để được phát sóng trước cuối năm. Vấn đề thay đổi khuôn mặt AI chỉ có thể được xử lý nhanh chóng, dẫn đến bài viết nặng nề. Khối lượng công việc sản xuất gấp đôi, cuối cùng chúng tôi chỉ có thời gian để tinh chỉnh phần thay đổi khuôn mặt AI của Trương Hạo Duy, và không có thời gian để tinh chỉnh các hiệu ứng chuyển cảnh hoặc võ thuật đặc biệt. AI thay đổi khuôn mặt, các hiệu ứng đặc biệt khác trông rất sống động, làm giảm chất lượng của toàn bộ phim. 2. Nhân vật Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành không có gì mới. Phản hồi. Nguyên nhân chính là do nhân vật Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành không có tính đổi mới, dù nữ chính, Ji Jin Gin, do Đàm Tùng Vận thủ vai có tính cách lập dị và rất tính cách đáng yêu, những bối cảnh nhân vật như vậy đã được sử dụng trong nhiều bộ phim của cô. Các tác phẩm trước đây như Thục Cẩm Nhân Gia, Em đẹp như ánh sao, và In the Name of Family đều có bối cảnh tương tự, trong khi thiết kế nhân vật của Trịnh Nghiệp Thành là tầm thường. So với trong Hello You, anh có khuôn mặt lạnh lùng và trái tim ấm áp, giỏi võ nhưng luôn có vẻ mặt lạnh lùng, nhưng khi nữ chính Doan Bin Jian bắt đầu tán tỉnh anh sẽ mỉm cười như tuyết. Sự nổi tiếng của anh ấy tăng cao, nhưng vai diễn của anh ấy trong Thục Cẩm Nhân Gia là một quan chức giỏi điều tra các vụ án một cách khéo léo. Hầu anh ấy thực hiện, so với Blessing, sự căng thẳng và cảm giác chính phú của nhân vật này nhiều hơn. Yếu hơn. Trước khi Thổ Cẩm Tứ Xuyên được phát sóng, đã có rất nhiều kỳ vọng, thậm chí nó còn được thế giới bên ngoài coi là thế lực mới trong các bộ phim truyền hình ăn khách trong tương lai để cạnh tranh với bộ phim cổ trang mới, Vẻ đẹp dân tộc, của Dương Tử. Superoka cũng không được đánh giá cao. Dự kiến, Đàm Tùng Vận cũng sẽ bị chế giễu vì đánh mất hào quang nữ thần phim truyền hình đại lục. Với việc Thục Cẩm Nhân Gia được phát sóng, khi độ nổi tiếng sẽ đạt đến đỉnh cao về mức độ nổi tiếng của bộ phim truyền hình danh sách, nó cũng đã trở thành tâm điểm của thế giới bên ngoài. 3.
Cú hit tương lai từng nhiều hy vọng đã rơi khỏi bàn, từng được coi là bộ phim có tiềm năng cạnh tranh với bộ phim cổ trang Nghệ Quốc Sắc do Dương Tử đóng chính. Thậm chí một số phương tiện truyền thông còn dự đoán rằng nó sẽ trở thành hit của năm nay. Tuy nhiên, hiệu ứng phát sóng cuối cùng lại không đáp ứng được sự mong đợi của khán giả. Với cốt truyện sáo rỗng và các thiết lập nhân vật yếu kém, bộ truyện không thể truyền cảm hứng cho khán giả thảo luận. Một số khán giả thậm chí còn chế giễu rằng khí chất, nữ thần phim truyền hình Trung Quốc của Đàm Tùng Vận dường như đã phai nhạt sau khi phát sóng Thục Cẩm Nhân Gia. Tâm điểm chú ý của thế giới bên ngoài. Ngay khi Thục Cẩm Nhân Gia được phát sóng, nó đã nhận được những đánh giá tiêu cực. Cư dân mạng đã nói, đừng chơi những con rối cổ xưa khi bạn lớn hơn. Thị trường phim thần tượng cổ trang tuy nhộn nhịp nhưng nữ tính đã trở thành một từ khóa, tuổi tác đã trở thành một ngưỡng cửa vô hình. Đàm Tùng Vận vốn luôn được mệnh danh là gương mặt baby, lại thất bại về danh tiếng trong bộ phim truyền hình mới Gia đình Thổ Cẩm Tứ Xuyên. Nỗi ám ảnh của khán giả này về nữ tính sâu sắc đến mức nào? Thị trường kịch múa rối cổ đang bùng nổ, thu hút đông đảo khán giả trẻ. Ngoại hình là công bằng, ý thức chính phú đặt lên hàng đầu, điều này dường như đã trở thành quy luật bất thành văn. Giang My, Giao Ly Yên, Tan Giang và những cụ bà 85 tuổi khác đã chuyển mình. Điều này cũng khẳng định sự ưa chuộng của thị trường đối với sự nữ tính. Girl cung nổi tiếng và việc theo đuổi nữ tính của khán giả gần như khắc nghiệt. Đàm Tùng Vận đã vào nghề nhiều năm và được nhiều người hâm mộ tự nhiên. Những tác phẩm như The Best of Us, Nhân danh gia đình đã khiến hình ảnh người chị quốc dân của cô ăn sâu vào lòng người dân. Khuôn mặt trẻ con là lợi thế của cô nhưng nó cũng trở thành hạn chế. Khi cô cố gắng thử thách nhiều loại vai khác nhau, tranh cãi cũng xảy ra sau đó. Thục Cẩm Nhân Gia kể câu chuyện về Di Diên Giên, một cô gái thợ nhuộm thời nhà Đường và hành trình kinh doanh của cô. Bối cảnh cốt truyện khá sáng tạo nhưng lại không giành được sự yêu thích của khán giả. Đánh giá của Đao Bần chậm chạp và những bình luận tiêu cực thì vô tận. Những lời chỉ trích như cốt truyện sáo rỗng, nhịp điệu chậm là vô tận. Cư dân mạng tập trung nhiều hơn vào độ tuổi của Đàm Tùng Vận. Những bình luận như tôi đã quá già để cư là phổ biến. Một số người cho rằng khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận vẫn còn trên mạng nhưng việc bố trí nhân vật không phù hợp với độ tuổi của cô khiến khán giả không khỏi bức xúc. Cũng có người ủng hộ cô và cho rằng khuôn mặt baby là vốn có của cô và không nên giới hạn độ tuổi. Ngoài tranh cãi về tuổi tác, bộ phim còn có những khuyết điểm về mặt phục vụ và nhịp điệu cốt truyện. Trang phục và phong cách bị chê thiếu chất lượng, cốt truyện chậm và kém hấp dẫn. Sự xuất hiện của loạt phim truyền hình có chữ Jin trong loạt phim cũng khiến khán giả cảm thấy mệt mỏi về mặt thẩm mỹ. Thành công của những bộ phim truyền hình như Thục Cẩm Nhân Gia, dây hớt lại gây áp lực lên Thục Cẩm Nhân Gia. Xếp hạng và mức độ phổ biến trên Internet của Thục Cẩm Nhân Gia không đạt yêu định đánh giá của khán giả về hiệu quả thị trường của chương trình quả thực không tốt như mong đợi. Tác động của những đánh giá tiêu cực cũng ảnh hưởng đến danh tiếng cá nhân của Tang Song Quyên. Những cụm từ như chuyển đổi thất bại, sân chơi đã bị thu hẹp bắt đầu xuất hiện. Tuổi của một diễn viên có thực sự là một hạn chế. Cái nào quan trọng hơn, kỹ năng diễn xuất hay tuổi tác? Trên thị trường múa rối cổ, đây là vấn đề đáng bàn. Một diễn viên giỏi phải có khả năng đóng nhiều loại vai khác nhau và không bị ràng buộc bởi tuổi tác. Thẩm mỹ của khán giả cũng ảnh hưởng tới xu hướng thị trường. Liệu việc theo đuổi quá mức nữ tính có làm hạn chế sự đa dạng của tạo hóa?
Thị trường nên khuyến khích sự xuất hiện của nhiều loại tác phẩm khác nhau thay vì phục vụ một cách mù quáng cho tác thiệt nữ tính là gì? Đó là sự trẻ trung bên ngoài hay sức sống bên trong? Có lẽ chúng ta nên có sự hiểu biết bao dung hơn và phong phú hơn về nữ tính. Không nên dùng tuổi tác để định nghĩa nữ tính, mà cần chú ý đến cách diễn giải và thể hiện vai diễn của diễn viên. Thất bại của Thục Cẩm Nhân Gia có thể là điểm khởi đầu mới cho Đàm Tùng Vận. Cô ấy cần suy nghĩ lại về vị trí của mình và thử sức với nhiều loại vai khác nhau. Những thách thức và cơ hội cùng tồn tại và sẽ phải mất thời gian để biết tương lai sẽ ra sao. Chúng ta nên nghĩ thế nào về độ tuổi và sự phù hợp của diễn viên với vai diễn? Đây là một câu hỏi đáng để suy ngẫm. Trong khi theo đuổi sự nữ tính, chúng ta có nên chú ý đến kỹ năng diễn xuất hàm ý văn hóa sâu sắc hơn không?